Đoạn phim sau đây được ghi lại bởi một camera an ninh gia đình và nó được chia sẻ bởi một tài khoản TikTok có tên Somanticus. Người này cho biết đứa con gái của họ gần đây hay nói về những điều kỳ lạ. Con bé luôn nói rằng nó đã nhìn thấy một người đàn ông đang ẩn nấp bên trong tủ quần áo của nó, và điều đó làm cho con bé rất sợ mỗi khi nhìn thấy. Sau khi nghe được câu chuyện đáng sợ như thế, người phụ nữ đã đưa ra quyết định sẽ ngủ với con bé, bởi cô tin 100% lời con gái nói là thật. Đêm hôm đó, sau khi đặt một camera bên trong phòng con gái, người phụ nữ đã ở lại ngủ chung với con bé để cho nó không sợ nữa. Nhưng vào nửa đêm, chính con bé đã khiến cô càng sợ hơn. Khi đó đã quá nửa đêm, bất ngờ người phụ nữ có linh tính đang có thứ gì đó trong phòng. Và khi cô nhìn lên trần nhà, cô đã thật sự nhìn thấy một thứ gì đó đang xuất hiện trên trần nhà. Cho đến khi cô nhìn về con gái, cô biết rằng con bé cũng đã nhìn thấy thứ đáng sợ trên trần kia. Nó sợ đến mức đã hét lên kinh hoàng và lấy tay che mặt đi như vậy. Lúc bấy giờ người phụ nữ cũng không biết phải xử trí như thế nào. Cô chỉ biết ôm lấy con bé và không dám nhìn lên trần nhà nữa. Mặc dù đoạn phim không ghi lại được bất kỳ một sự hiện ra nào, nhưng thay vào đó là tiếng hét và sự phản ứng của hai mẹ con khi đó đã khiến cho đa số người xem rợn hết cả sống lưng. Đoạn phim quái dị sau đây được ghi lại bên trong một nhà kho, nơi đang lưu trữ những món đồ cổ. Điều đáng để bàn luận là cơ sở này rất nổi tiếng với những sự kiện ma quái không thể giải thích thường xuyên xảy ra. Người chia sẻ đoạn phim này cho biết bên trong nhà kho hiện đang lưu giữ một món đồ đã bị ám rất nặng. Đó chính là con thú nhồi bông có hình hài một con khỉ này. Người đàn ông cho biết mặc dù trước đó con khỉ đồ chơi rất được giá, nhưng khoảng thời gian đó anh không biết vì một lý do gì anh không muốn bán nó, để bây giờ chính món đồ chơi bị nguyền rủa này đang tạo ra những sự kiện ma quái bên trong nhà kho nơi anh đang quản lý. Ban đầu không có chuyện gì lạ xảy ra, nhưng kể từ khi con khỉ đồ chơi được lưu trữ ở đây thì y như rằng những điều ma quái bắt đầu xuất hiện. Những món đồ, vật dụng trong kho bắt đầu tự di chuyển, đã tạo ra những âm thanh lớn đến mức những nhân viên làm việc ở đây nghi ngờ người quản lý của họ đang sống và sinh hoạt ở đây. Để chứng minh và muốn xem chuyện gì đang xảy ra bên trong, người quản lý đã lắp đặt một vài camera an ninh bên trong nhà kho, và một trong số chúng đã bắt được những hình ảnh đáng sợ này. Một cảnh tượng không khác gì trong một bộ phim kinh dị. Con khỉ đồ chơi đã tự ngóc đầu lên và ngồi dậy. Sau khi xem qua cảnh quay, các nhân viên làm việc ở đây không khỏi rùng mình. Họ không tin một điều phản khoa học như thế bằng cách nào có thể xảy ra như vậy được. Chỉ có duy nhất một lời giải thích cho cái hiện tượng quái gở này, đó là món đồ chơi kia đã bị sở hữu bởi ma quỷ.
Và sau khi camera bắt được cảnh tượng không ngờ này, người đàn ông vừa vui mừng vừa lo lắng. Vui mừng vì anh đã chứng minh được với mọi người rằng suy nghĩ của họ về anh đã sai. Nhưng anh cũng hơi lo lắng vì không biết trong khoảng thời gian món đồ chơi bi ám này chưa được bán, bên trong nhà kho nơi anh đang quản lý còn xảy ra điều gì ma quái hơn nữa hay không. Một cảnh quay đáng sợ được ghi lại bởi một trong những camera an ninh bên trong một khu xưởng bị cháy đang chờ xử lý. Monica Rust là người đã chia sẻ đoạn phim ma quái này và cho biết cô là một nhân viên an ninh đang làm việc tại một vị trí không được tiết lộ. Và trong khi kiểm tra các khu vực do cô đảm nhiệm, vô tình Monica đã nhìn thấy có sự xuất hiện của một thứ gì đó bất thường đang lượn lờ trước camera như thế này. Always looking for somebody. We don't pay attention to this. To the ghost. No. Who's on call? We need to check the one in the office. You And this is the same one that's in our office after everybody leaves because I can know. freaking hear There it. it is. Mm-hmm. Oh my god, I'm getting chills. I quit. Damn. And then we looked it up. And it moves fast. Wow. It does. It said hi. It waved to the camera. You saw? Mira, mira. We didn't see all that. Oh my we, god. We didn't get this far. We didn't get this far because we were so impressed by the first one. Wait. Si anda Oh, we atrás- didn't anda get atrás this de la far? gente, No. No. There's more. This far. It keeps coming back. He keeps setting the cameras up. Mira. You could see the time. Y ahí va, otra vez. Hala. This is crazy. Anda buscando a la gente, güey. Như bạn đã thấy, khi đó không biết từ đâu xuất hiện cái bóng đen di chuyển nhanh xuyên qua các vách tường bị cháy. Monica và những người đồng nghiệp của cô ấy đã đồng ý rằng bóng đèn ma quái kia di chuyển rất linh hoạt ở một nơi tăm tối. Điều đó cho thấy cái thứ đen tối kia không phải là một thực thể sống. Điều rõ ràng nhất, nó đã di chuyển xuyên qua các vách tường như vậy. Monica chia sẻ rằng đây là lần đầu tiên trong sự nghiệp của cô nhìn thấy một hiện tượng kỳ lạ, đáng sợ không thể giải thích như thế. Và đây cũng là cảnh quay duy nhất mà camera bên trong khu vực đảm nhiệm của Monica quay được.